Hey, go round and round. Tick, tick, tick. Yeah. I need to remember this again, bro. Play preseason. Detoy, let's go. You say you don't wanna get in trouble, that you're doing fine cause you got me. I don't wanna break your little bubble, but you gotta wake up to reality. Cause I can see in your eyes, your head is full of dreams. Tears are a proof of failure, you just gotta let them flow without judge. There's so many ways to be happy. Đây là đám cưới của một người bạn thân của Tâm ở Úc. Phải xác định cả năm trước để mua vé máy bay nè, book phòng khách sạn, sắp xếp lịch trình để có mặt làm phù dâu cho bạn nè. Đây cũng coi như là một chuyến du lịch mini của Tâm luôn. No. On this side, right? Yeah, correct. The thing is, the sun is just too bright right now. I think could you switch the side so that the photographer is gonna kill me. Oh.
I won't. I can't. That's a photographer question. Right, okay. Yeah. I'll ask the guy. They're going to want Natasha just out of anybody to be in the sun instead of Juno. Because I think they love Juno, but no one cares about the photos to Juno. Yeah, here. But because like if I stand on here, like if Natasha is here, the eyelash is going to be really just like... Lúc này là Tâm đang đi check lại với bên làm tiệc và bên photo, vì thấy vị trí đứng của cô dâu nắng ập mặt sợ xấu bạn. Mà chắc do mình lo xa thôi, chứ người ta chuyên nghiệp thì người ta biết phải làm gì. And this is me before the wedding. This is before the wedding. Yeah. Can you say my name is? Tôi là Kenny. And this is me before the wedding. Okay. Yeah. Go. Hi, my name is Tola Kenny. Before the wedding. Tola is my name. No, my name. No, no, it's really cute. It's really cute, though. Hi, Tola Kenny. Đám cưới của bạn Tâm chia làm hai buổi. Buổi trưa là lễ trao nhẫn, đọc lời thề nguyện cho nhau, khi giấy hôn thú này kia. Thấy bạn mình mặc váy cô dâu bước vào làm lễ, không biết sao Tâm khóc quá trời luôn. Natasha and Juno's love for each other has brought them here today to commit to sharing the rest of their lives together in marriage. Buổi tiệc thứ hai là tiệc tối, nhóm phù dâu và phù rể chuẩn bị tiết mục để bước vô nhảy lia nhảy lịa khuấy động không khí nha. 3, 4, 5, flip. 1, 2, 3. Run out, please fucking, you know, jump around there. Oh, fuck. Yes. Yeah. Oh, what is it really? Phụ trách khúc này áp lực lắm đó nha. Tại thấy mình phải có trách nhiệm phải tạo ấn tượng cho buổi lễ trọng đại của bạn. Nhưng mà không sao, vui là chính. Nên có lỗi gì thì cô dâu cũng bỏ qua hết. Thank you.
We had to witness every single day. The poor girl would just eat her french fries, get her nose bled, and be scolded by her mom every single day. Tâm được lên phát biểu đôi câu, mà vừa phát biểu vừa khóc quá cho nên là mặt hơi khó coi chút xíu. Đám cưới mà khóc quá là khóc. So just like the song that Natasha walked down the aisle today, I know they have died every day waiting to marry each other. And baby Natasha, don't be afraid, because Juno has loved you for 1,000 years. And you guys will be in love for 1,000 more. Hai con thằng đàn con, love you so much. I love you so much. Đón sân bay thì vui lắm, lúc tiễn về cô dâu khóc quá trời luôn, thấy thương lắm. Nhưng mà Tâm biết là bạn Tâm đã có một đám cưới rất là tuyệt vời, và Tâm rất tự hào được là một phần của ngày trọng đại của bạn mình. Còn bây giờ thì các bạn đừng quên bấm like video này, bấm subscribe kênh Ngọc và Tâm Official và bấm cái chuông để nhận thông báo khi Tâm ra video mới mỗi tuần nha. Cảm ơn các bạn. Ngày xưa đó mãi mãi bay xa, xa rời ta về.